Ngày 29 tháng 4 năm 2008, hai mẹ con bà Vương đến đồn cảnh sát khu vực Tân Giới, Hồng Kông với vẻ mặt lo lắng, trình báo về việc con gái 16 tuổi của bà, Vương Gia Mỹ, đã mất tích 3 ngày nay. Ban đầu, gia đình nghĩ rằng Gia Mỹ có thể đang ở nhà bạn bè, nhưng họ lại không thể liên lạc được với cô bé. Chị gái của Gia Mỹ cho biết thêm, 11 giờ đêm ngày 26 tháng 4, em gái và tôi vẫn còn trò chuyện với nhau ở nhà. Sau đó, chúng tôi về phòng riêng nghỉ ngơi và không có chuyện gì bất thường xảy ra. Nhưng sáng hôm sau, tôi không thấy em gái đâu cả. Tôi không biết em ấy đi từ lúc nào và đi đâu. Gia đình cho biết Vương Gia Mỹ từng ở lại nhà bạn trai qua đêm, nhưng sau khi chia tay, cô bé hiếm khi ngủ lại nhà ai khác. Ngay cả khi thỉnh thoảng về nhà muộn, Gia Mỹ cũng sẽ báo trước cho gia đình. Cô ấy chưa bao giờ biến mất nhiều ngày liền như lần này. Sau khi báo cáo tại đồn cảnh sát, hai mẹ con bà Vương trở về nhà. Những vụ mất tích như vậy không phải là hiếm, nhất là với những thanh thiếu niên ở độ tuổi này. Sau đó, đội điều tra người mất tích khu vực Tân Giới đã bắt đầu tìm kiếm. Vậy rốt cuộc Vương Gia Mỹ đã đi đâu trong buổi đêm hôm ấy? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Cô gái mất tích Vương Gia Mỹ, quê ở Thẩm Châu, tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Cô là con thứ hai trong gia đình và có một chị gái hơn cô 3 tuổi. Cả hai chị em đều mang họ mẹ bởi khi Vương Gia Mỹ 3 tuổi, cha mẹ cô ly hôn. Sau đó, mẹ cô tái hôn với người đàn ông 50 tuổi người Hồng Kông tên là Chen. Người cha dượng này là một kẻ lười biếng, không có công việc ổn định. Trong mắt Vương Gia Mỹ, ngoài việc có quốc tịch Hồng Kông ra, ông ta không có gì đáng để mẹ con cô tôn trọng. Năm 2000, mẹ của Vương Gia Mỹ quyết định đưa chị gái của Gia Mỹ đến Hồng Kông định cư, để lại cô bé ở quê nhà một mình. Có nhiều thông tin khác nhau về cuộc sống của Vương Gia Mỹ trong khoảng thời gian này. Một số người nói rằng cô bé vẫn ở lại quê nhà Thẩm Châu. Số khác lại cho rằng cô bé được gửi đến Đông Hoàn để người thân chăm sóc. Dù thực tế thế nào, điều rõ ràng là Vương Gia Mỹ đã có một tuổi thơ rất cô đơn và thiếu thốn tình cảm. Năm 2005, khi 14 tuổi, Vương Gia Mỹ cuối cùng cũng được đưa đến Hồng Kông để đoàn tụ với mẹ và chị gái cũng như cha dượng. Hoàn cảnh gia đình cô không khá giả. Mẹ cô phải làm nghề nhặt ve chai để kiếm sống. Lần đầu tiên đặt chân đến Hồng Kông, Vương Gia Mỹ rất hào hứng với thành phố nhộn nhịp. Mẹ cô cho cô học cùng trường với chị gái, trường trung học cơ sở Taipo Samyuk, một trường trung học cơ đốc giáo đồng giáo dục. Vương Gia Mỹ từng là một học sinh giỏi. Năm lớp 8, cô đạt giải Purple Gold Award, giải thưởng dành cho học sinh xuất sắc ít nhất một trong 3 môn: toán, tiếng Trung và tiếng Anh. Cô cũng giành giải thưởng trong các cuộc thi đọc diễn cảm bằng tiếng quan thoại và tiếng Anh, đồng thời nhận học bổng của trường trong 2 năm liên tiếp. Tuy nhiên, mối quan hệ của Vương Gia Mỹ với bạn bè đồng trang lứa và thầy cô không được tốt đẹp. Bạn bè nhận xét cô là người hướng nội, bướng bỉnh và ít nói. Ngoài ra, mối quan hệ của Vương Gia Mỹ với cha dượng cũng không mấy khá khẩm. Họ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn và tranh cãi. Năm 2007, Vương Gia Mỹ đăng ký một khóa học người mẫu ngoài giờ lên lớp. Tuy nhiên, do ngoại hình và vóc dáng khá bình thường, cô gần như không nhận được lời mời chụp ảnh nào. Tuy nhiên, cô lại nói dối gia đình rằng mình đang làm trợ lý cho người mẫu với mức lương khoảng 20.000 đến 30.000 đô la Hồng Kông mỗi tháng, nhưng rồi cũng nhanh chóng bỏ việc. Vương Gia Mỹ rất thích làm đẹp và thời trang. Cô thích trang điểm, thích mặc quần áo đẹp thời thượng và thường xuyên đổi đồ, đổi giày với chị gái. Hai chị em thậm chí còn cùng nhau đăng ký một khóa học trang điểm, mỗi tuần học 3 buổi. Tháng 1 năm 2008, có lẽ vì muốn giúp gia đình giảm bớt gánh nặng kinh tế, Vương Gia Mỹ, khi đó đang học lớp 10, đã nói với gia đình rằng cô muốn nghỉ học. Mặc dù mẹ và chị gái phản đối quyết liệt,
nhưng cô vẫn khăng khăng cho rằng học nhiều cũng không mang lại kết quả gì tốt đẹp. Cuối cùng, Vương Gia Mỹ cũng bỏ học. Từ đó cô bắt đầu sống buông thả, thường xuyên đến các khu vui chơi giải trí, giao du với nhiều thành phần phức tạp trong xã hội và thậm chí còn đi chơi qua đêm với bạn bè không về nhà. Sau khi nhận được báo cáo mất tích, cảnh sát đã đến căn hộ của Vương Gia Mỹ ở tòa nhà Kuiwo, quận Taipo, Tân Giới để điều tra. Đây là khu nhà ở xã hội do chính phủ Hồng Kông cung cấp cho những người có thu nhập thấp, nơi sinh sống của nhiều người dân nhập cư. Khi tìm kiếm bên trong căn hộ và kiểm tra lịch sử truy cập trên máy tính trong phòng ngủ của Vương Gia Mỹ, cảnh sát phát hiện ra cô đang làm gái bán hoa. Cô đã đăng ký một tài khoản trên diễn đàn cung cấp dịch vụ người lớn, đăng nhiều hình ảnh khiêu gợi và công khai giá dịch vụ. Vương Gia Mỹ còn sử dụng 2 tài khoản ICQ để liên lạc với khách hàng. Ngày 13 tháng 4 năm 2008, cô đã đăng bài trên diễn đàn đó và đi gặp khách vào ban đêm. Hơn một tuần sau, có người để lại bình luận đánh giá dịch vụ của cô. Thỉnh thoảng, Vương Gia Mỹ còn cung cấp dịch vụ đi chơi, mua sắm cùng khách. Có lẽ việc gặp gỡ người lạ luôn tiềm ẩn những nguy hiểm mà không ai có thể đảm bảo an toàn cho Vương Gia Mỹ. Dựa vào các mối quan hệ xã hội của Vương Gia Mỹ, cảnh sát nhận định rằng cô có thể đang gặp nguy hiểm. Vài ngày sau khi cô mất tích, khi được cảnh sát thông tin ban đầu, gia đình cô hoàn toàn bất ngờ và nói rằng không biết gì về việc cô làm gái bán hoa. Chị gái Vương Gia Mỹ nói với cảnh sát rằng hai chị em tôi rất thân thiết và thường xuyên tâm sự với nhau. Tuy nhiên, có một khoảng thời gian, tâm trạng của Gia Mỹ trở nên u ám, như thể em ấy đang giấu giếm điều gì đó. Dần dần, cô nhận thấy em gái có nhiều bạn bè mới bên ngoài nhà trường, độ tuổi từ 20 đến 50. Vương Gia Mỹ cũng thường xuyên nói chuyện điện thoại với người khác vào ban đêm và thỉnh thoảng còn ngủ lại qua đêm ở ngoài. Khi gia đình hỏi, cô bé chỉ nói là đang hẹn hò với bạn trai nhưng chưa bao giờ dẫn người yêu về nhà. Cô biết rằng Vương Gia Mỹ thường dùng ICQ để liên lạc với mọi người, nhưng cô không thể tin nổi em gái mình lại làm những việc như vậy. Bình thường, Vương Gia Mỹ chỉ xem các trang web về làm đẹp và thỉnh thoảng đi hát karaoke cùng bạn bè. Sau khi điều tra các mối quan hệ của Vương Gia Mỹ, cảnh sát lo lắng hơn cho sự an toàn của cô. Vụ việc nhanh chóng được công bố trên các phương tiện truyền thông để tìm kiếm manh mối từ các nhân chứng. Vào ngày 2 tháng 5 năm 2008, một người đàn ông tên là A Bang đến đồn cảnh sát và cho biết anh ta đã gặp Vương Gia Mỹ. A Bang là một lập trình viên và có thể coi là khách quen của Vương Gia Mỹ. Tháng 4 năm 2008, A Bang nhìn thấy thông tin của Vương Gia Mỹ trên diễn đàn và liên hệ với cô. Ngày 20 tháng 4, anh ta đã trả 1.500 đô la Hồng Kông cho cuộc gặp gỡ đó. Sau lần gặp đầu tiên, hai người trở nên thân thiết hơn và thường xuyên trò chuyện trên mạng. Vài ngày sau, A Bang muốn gặp lại Vương Gia Mỹ và đã gọi điện cho cô. Rạng sáng ngày 27 tháng 4, hai người gặp nhau tại ga tàu điện ngầm Samsupo. Tối hôm đó, Vương Gia Mỹ mặc một bộ đồ đen và mang theo một chiếc túi xách màu vàng. Và rồi, họ đến một khách sạn gần đó. Khi vào phòng, thấy Vương Gia Mỹ có vẻ mệt mỏi nên A Bang quyết định không làm gì cô. Cả hai nằm trên giường nói chuyện phiếm và chẳng mấy chốc thì ngủ tiếp đi. Khoảng 9 giờ sáng hôm sau, họ rời khách sạn và chào tạm biệt nhau. Lần này, A Bang đã trả cho Vương Gia Mỹ 2.000 đô la Hồng Kông và hẹn gặp lại cô vào một ngày không xa. A Bang cho biết, sau ngày hôm đó, anh ta không thể liên lạc được với Vương Gia Mỹ qua ICQ hay điện thoại. Mãi đến ngày 2 tháng 5, khi nhìn thấy tin tức về việc Vương Gia Mỹ mất tích, A Bang mới nhận ra có điều gì đó không ổn và lập tức đến đồn cảnh sát để cung cấp thông tin. Ngày Vương Gia Mỹ mất tích cũng chính là ngày cô rời khách sạn cùng A Bang, và A Bang cũng là người cuối cùng nhìn thấy Vương Gia Mỹ. Do đó, A Bang nghiễm nhiên trở thành nghi phạm số 1 của vụ án. Tuy nhiên, sau khi điều tra, cảnh sát xác nhận lời của A Bang là sự thật
và loại anh ta khỏi diện tình nghi. Theo lời kể của A Bang, đêm đó trong phòng khách sạn, Vương Gia Mỹ đã tâm sự với anh ta rằng cô muốn kiếm tiền để mẹ có một cuộc sống tốt hơn. Vương Gia Mỹ đã bị một công ty người mẫu lừa đảo. Cô không những không kiếm được tiền mà còn nợ công ty 50.000 đô la Hồng Kông. Cô đã xoay sở để trả được số tiền đó. Nhưng tối ngày 26 tháng 4, công ty người mẫu lại gọi điện yêu cầu cô phải trả thêm 10.000 đô la tiền lãi trước tháng 5. Nếu không trả, họ dọa sẽ tung hết chuyện cô làm việc cho công ty lên mạng và đăng tải những video nhạy cảm của cô. Bị dồn vào đường cùng, Vương Gia Mỹ buộc phải đi khách để kiếm tiền trả nợ. Cảnh sát phỏng đoán rằng sau khi chia tay A Bang, Vương Gia Mỹ đã đi gặp một khách hàng khác và người này có thể liên quan đến sự mất tích của cô. Kiểm tra nhật ký cuộc gọi của Vương Gia Mỹ, cảnh sát phát hiện cuộc gọi cuối cùng của cô được thực hiện lúc 1 giờ 4 phút chiều ngày 27 tháng 4 tại ga tàu điện ngầm Samsupo. Cuộc gọi kéo dài 53 giây. Đầu dây bên kia là một số điện thoại trả trước không đăng ký. Theo lịch sử trò chuyện ICQ của Vương Gia Mỹ, lúc 9 giờ 16 phút sáng ngày 27 tháng 4, có người đã hẹn gặp cô tại ga tàu điện ngầm Samsupo lúc 1 giờ chiều cùng ngày. Người này dặn Vương Gia Mỹ gọi điện khi đến nơi. Sau đó, họ sẽ đến ga tàu điện ngầm để đón cô. Số điện thoại mà người này để lại trùng khớp với số điện thoại mà Vương Gia Mỹ đã gọi lần cuối. Thông qua địa chỉ IP, cảnh sát xác định tin nhắn ICQ của người này được gửi từ một máy tính trong tòa nhà Yan Phát trên đường Shakib May, cách ga tàu điện ngầm Samsupo không xa. Một tuần sau, vào ngày 6 tháng 5 năm 2008, một người đàn ông 30 tuổi tên là Tạ Ngạn Đức đến đồn cảnh sát trình báo với vẻ mặt hoảng hốt. Tạ Ngạn Đức khai rằng Vương Gia Mỹ có thể đã bị bạn của anh ta, Đinh Khải Thái, 24 tuổi, tấn công. Tạ Ngạn Đức và Đinh Khải Thái quen biết và trở thành bạn thân từ 15 năm trước, khi cả hai cùng làm việc tại một quán ăn đêm. Mặc dù không còn làm việc cùng nhau, nhưng hai người vẫn thường xuyên liên lạc. Tạ Ngạn Đức kể lại rằng, tối ngày 26 tháng 4, anh ta và Đinh Khải Thái đã đi uống rượu ở quán bar. Đinh Khải Thái không chỉ uống rượu mà còn sử dụng chất cấm. Cả hai ở lại quán bar đến tận 7 giờ sáng hôm sau mới ra về. Từ 9 giờ 25 đến 11 giờ 25 phút tối, ngày 27 tháng 4, Tạ Ngạn Đức nhận được 3 cuộc gọi liên tiếp từ Đinh Khải Thái. Trong điện thoại, Đinh Khải Thái nói rằng anh ta đã ra tay với một cô gái. Đinh Khải Thái kể lại rằng trong lúc đang quan hệ với cô gái này, cô ta liên tục nói mình muốn từ bỏ mạng sống. Vì một lý do nào đó, anh ta đã nắm cổ cô ta đến ngưng thở. Sau đó, anh ta phân chia cơ thể nạn nhân để phi tang. Đinh Khải Thái còn miêu tả rằng cơ thể của cô gái có rất nhiều mỡ và anh ta không muốn nhìn thấy mặt cô ta. Vì vậy anh ta đã lột da mặt của cô ta rồi vứt đi. Anh ta giấu xương của nạn nhân trong thùng đựng xương lợn ở một quầy bán thịt lợn. Cuộc gọi của Đinh Khải Thái khiến Tạ Ngạn Đức vô cùng sợ hãi. Tuy nhiên, anh ta vẫn không thể tin nổi bạn mình lại gây ra chuyện tày đình như vậy. Anh ta nghĩ rằng Đinh Khải Thái chỉ nói nhảm sau khi sử dụng chất cấm. Hai người gặp nhau thêm vài lần sau đó, và Đinh Khải Thái khẳng định rằng những gì anh ta nói trong điện thoại chỉ là lời nói đùa. Tuy nhiên, những ngày gần đây, Tạ Ngạn Đức luôn bị ám ảnh bởi chuyện này. Sau đó, khi tình cờ xem được tin tức về vụ mất tích của Vương Gia Mỹ, Tạ Ngạn Đức nhận thấy mô tả về nạn nhân và thời gian mất tích hoàn toàn trùng khớp với những gì mà Đinh Khải Thái đã nói trong điện thoại. Tạ Ngạn Đức bắt đầu nghi ngờ và quyết định báo cảnh sát. Dựa trên lời khai của Tạ Ngạn Đức, cảnh sát xác định vụ mất tích của Vương Gia Mỹ không hề đơn giản. Vụ án được chuyển giao cho đội điều tra hình sự khu vực Tây Cửu Long để tiếp tục điều tra. Theo tìm kiếm ban đầu, địa chỉ nhà của Đinh Khải Thái trùng khớp với địa chỉ IP mà cảnh sát tìm thấy từ tin nhắn ICQ trước đó. Tối hôm đó, đội điều tra đã mai phục gần tòa nhà Yan Phát, nơi Đinh Khải Thái sinh sống. Khoảng 11 giờ đêm, Đinh Khải Thái xuất hiện
Cảnh sát lập tức ập vào, khống chế và đưa anh ta về đồn cảnh sát. Ngay sau đó, cảnh sát tiếp tục khám xét căn hộ của Đinh Khải Thái trong tòa nhà Yan Phát. Trong phòng tắm, trên sàn nhà, tường, khung cửa và rèm tre đều còn dính những vết đỏ chưa được lau sạch. Dấu vết khả nghi cũng được tìm thấy trên bàn máy tính, ghế và thảm trải sàn trong phòng ngủ. Thậm chí, một đĩa CD trong ổ đĩa cũng dính vết đỏ. Kết quả xét nghiệm ADN cho thấy tất cả dấu vết này đều là của Vương Gia Mỹ. Rõ ràng, căn hộ này chính là hiện trường của vụ án. Trong quá trình thẩm vấn, Đinh Khải Thái thú nhận đã ra tay với Vương Gia Mỹ và vứt cô xuống biển gần bến phà Cửu Long. Khoảng 8 giờ sáng hôm sau, một nhóm cảnh sát áp giải Đinh Khải Thái đến khu vực ven biển bến phà Cửu Long, nơi anh ta phi tang nạn nhân. Đến 3 giờ chiều, thợ lặn đã 2 lần tìm kiếm dưới đáy biển nhưng không tìm thấy gì. Lúc này, Đinh Khải Thái mới khai rằng anh ta đã phân chia Vương Gia Mỹ, chỉ ném phần đầu xuống biển. Anh ta cắt bỏ các bộ phận khác nhau của cơ thể thành những mảnh nhỏ và xả xuống bồn cầu. Một số mảnh xương được anh ta mang đến một quầy bán thịt lợn ở Sheikh May và trộn lẫn với thịt lợn. Lời thú tội của hung thủ khiến cảnh sát vô cùng bàng hoàng. Vì vụ việc đã xảy ra hơn 10 ngày, nên có thể một số mảnh xương đã bị bán cho khách hàng. Khi vụ án được công bố, dư luận vô cùng phẫn nộ. Thông tin Đinh Khải Thái phi tang nạn nhân tại một quầy thịt lợn khiến người dân địa phương vô cùng hoang mang và lo sợ. Trên mạng lan truyền tin đồn rằng Vương Gia Mỹ đã đến tòa nhà Yan Phát vào ngày xảy ra vụ việc để tham gia một bữa tiệc giao hoan tập thể với Đinh Khải Thái và những người khác. Do Vương Gia Mỹ có thói quen sử dụng chất cấm trước khi làm việc, nên cô bị sốc thuốc và qua đời. Để trốn tránh tội lỗi, Đinh Khải Thái và những người tham gia bữa tiệc đã phân chia nạn nhân và phi tang. Về phần Đinh Khải Thái, anh ta khai rằng vào tối ngày 26 tháng 4, sau khi rời quán bar, anh ta vẫn còn phê thuốc và không thể bình tĩnh lại được. Trong tình trạng đó, Đinh Khải Thái đã liên lạc với Vương Gia Mỹ. Sau 1 giờ chiều, hai người gặp nhau. Đinh Khải Thái đưa Vương Gia Mỹ về căn hộ của mình. Cả hai cùng sử dụng chất cấm rồi quan hệ. Đến khoảng 3 giờ chiều, Đinh Khải Thái tỉnh dậy và bàng hoàng phát hiện Vương Gia Mỹ nằm bất động trên giường, miệng sùi bọt mép, người lạnh ngắt. Đinh Khải Thái nhận ra mình đã hại Vương Gia Mỹ nhưng không nhớ rõ chi tiết sự việc. Anh ta chỉ nhớ rằng mình đã nắm chặt cổ nạn nhân khoảng 1 đến 2 phút. Ban đầu, Đinh Khải Thái rất sợ hãi khi đối mặt với sự ra đi của Vương Gia Mỹ. Nhưng chỉ trong vòng 5 đến 10 phút, kế hoạch phân cơ thể và phi tang đã lóe lên trong đầu anh ta. Đinh Khải Thái chọn cách phân nhỏ nạn nhân vì nghĩ rằng sẽ khó bị phát hiện hơn. Anh ta mất 6 tiếng để làm điều đó. Trong quá trình xử lý nạn nhân, Đinh Khải Thái thấy khó lột da và lọc thịt cùng một lúc. Vì vậy anh ta nảy sinh ý tưởng lột da trước, sau đó lọc thịt, giống như cách người ta làm thịt lợn. Để tránh tắc bồn cầu, anh ta cắt cô ấy thành từng miếng nhỏ và xả nhiều lần. Khi xử lý ngón tay và ngón chân, anh ta xả nước sau mỗi ngón để đảm bảo chúng được xả trôi an toàn. Vào lúc 10 giờ tối, Đinh Khải Thái bắt đầu xử lý những phần xương không thể xả xuống bồn cầu, chẳng hạn như xương tay, xương chân và cột sống. Anh ta quyết định lọc hết thịt trên xương để chúng trông không giống xương người và dễ dàng trộn lẫn với xương lợn sau này. Sau đó, Đinh Khải Thái mang đầu của nạn nhân lên xe buýt đến bến phà Cửu Long và ném xuống biển. Trước khi bị bắt, Đinh Khải Thái vẫn tiếp tục cuộc sống bình thường, ăn uống, vui chơi. Trong thời gian này, anh ta đã gọi cho Tạ Ngạn Đức vài lần, và chính điều này đã giúp cảnh sát lần ra dấu vết của anh ta. Cảnh sát hỏi Đinh Khải Thái liệu anh ta có từng làm công việc liên quan đến giải phẫu hoặc bán thịt lợn trước đây hay không, và liệu anh ta có chụp ảnh quá trình phân chia nạn nhân hay không. Đinh Khải Thái phủ nhận tất cả. Mọi hành động của anh ta đều được tính toán kỹ lưỡng, ngay cả việc anh ta mang đầu nạn nhân lên xe buýt để phi tang, sau đó bắt một chuyến xe buýt khác để về nhà, cũng có mục đích của nó.
Anh ta tin rằng xe buýt sẽ ít bị cảnh sát chú ý, do đó giảm thiểu rủi ro bị phát hiện. Sau khi Đinh Khải Thái bị bắt, các bác sĩ tâm thần từ bệnh viện Castle Peak đã đến để kiểm tra tâm lý cho hung thủ. Đinh Khải Thái khai rằng anh ta đã được điều trị bệnh tâm thần từ năm 8 tuổi, bắt đầu mua hoa cho các cô gái từ năm 15 đến 16 tuổi, bắt đầu sử dụng chất cấm vào cuối năm 2001 và bắt đầu xem các trang web người lớn vào năm 2002. Một số chuyên gia cho rằng nếu lời khai của Đinh Khải Thái là đúng sự thật, thì có thể anh ta đã bị chứng tự động hóa do sử dụng chất cấm gây ra. Chứng tự động hóa là một dạng đặc biệt của bệnh động kinh. Đặc trưng của chứng bệnh này là các hành động vô thức, không chú ý, đơn giản hoặc phức tạp, xảy ra trong hoặc sau cơn động kinh, khi người bệnh đang ở trạng thái lờ mờ và không còn ý thức về hành động này. Tuy nhiên, theo Giám đốc Trung tâm Điều trị Lạm dụng chất gây nghiện của bệnh viện, chưa có tài liệu y khoa nào ghi nhận trường hợp lạm dụng chất cấm gây ra chứng tự động hóa. Việc Đinh Khải Thái nói rằng anh ta không nhớ quá trình gây án có thể là lời nói dối. Trong quá trình phân chia nạn nhân, Đinh Khải Thái đã xả những bộ phận nhỏ của cơ thể xuống bồn cầu nhiều lần. Nước thải của tòa nhà chảy qua một trạm bơm và vài bể tự hoại trước khi được chuyển đến nhà máy xử lý nước thải Doncaster Silent. Nhà máy này xử lý hàng triệu mét khối nước thải mỗi ngày cho khu vực cảng và hai bờ biển. Nước thải sau xử lý sẽ được thải ra biển. Các hệ thống này hoạt động 24/7, nên việc tìm kiếm các bộ phận cơ thể của Vương Gia Mỹ trong hệ thống nước thải phức tạp này là gần như bất khả thi. Tuy nhiên, một số cư dân sống gần hiện trường vụ án cho biết, họ ngửi thấy mùi xú uế bốc ra từ cống thoát nước của một công ty bất động sản và một cửa hàng quần jean ở tầng trệt của tòa nhà. Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát đã liên hệ với công ty thoát nước để phối hợp điều tra. Ngày 8 tháng 5, nhân viên của công ty thoát nước đã bắt đầu tìm kiếm các bộ phận cơ thể của nạn nhân trong hệ thống cống ngầm và vài hố ga gần hiện trường vụ án. Khi gõ vào một ống thoát nước, họ nghe thấy tiếng động bất thường và nghi ngờ bên trong có vật cản. Từ số bùn được nạo vét từ hố ga, họ tìm thấy hơn 20 mảnh thịt nghi là của người. Kết quả xét nghiệm ADN sau đó xác nhận những mảnh thịt này thuộc về Vương Gia Mỹ. Về phần đầu của nạn nhân, mặc dù cảnh sát đã mở rộng phạm vi tìm kiếm dưới biển gần bến phà Cửu Long nhưng vẫn không tìm thấy gì. Đinh Khải Thái, 24 tuổi, cao 1m78, nặng 95 kg, sinh ra ở Hồng Kông, là con thứ hai trong gia đình có 4 anh chị em. Đinh Khải Thái là một đứa trẻ ngỗ nghịch, thường xuyên gây chuyện và đánh nhau. Năm Đinh Khải Thái 5 tuổi, trong một chuyến du lịch cùng gia đình đến Trung Quốc đại lục, cậu bé đã gặp một tai nạn giao thông nghiêm trọng. Vụ tai nạn khiến Đinh Khải Thái bị chấn thương sọ não và chứng kiến cảnh mẹ mình qua đời. Sau vụ tai nạn, họ hàng bên ngoại đổ lỗi cho cha của Đinh Khải Thái là nguyên nhân gây ra sự ra đi của mẹ cậu. 2 năm sau, cha của Đinh Khải Thái tái hôn. Gia đình chuyển đến làng Nam Sơn và sống khá hòa thuận. Năm 8 tuổi, do tính tình nóng nảy và gặp khó khăn trong học tập, Đinh Khải Thái được gia đình đưa đến bệnh viện để kiểm tra tâm lý. Sau khi được chẩn đoán mắc chứng rối loạn cảm xúc, Đinh Khải Thái được gửi đến một trường đặc biệt dành cho trẻ em khuyết tật. Năm 15 đến 16 tuổi, do hành hung người khác, Đinh Khải Thái được gửi đến trường giáo dưỡng để tư vấn tâm lý. Đinh Khải Thái bỏ học từ năm lớp 6. Sau đó, anh ta làm người giao hàng cho một hộp đêm và cũng học việc lắp đặt điều hòa với anh họ tại một công trường xây dựng. Bị cuốn hút bởi thế giới xa hoa bên ngoài, Đinh Khải Thái dần sa vào những thói quen xấu. Anh ta lạm dụng chất cấm tới mức nôn mửa và chảy máu cam, nhưng vẫn thèm muốn cảm giác mạnh mà chất kích thích mang lại. Đinh Khải Thái chìm đắm trong cuộc sống trác táng. Ngay cả khi có bạn gái, anh ta vẫn thường xuyên ra ngoài giải quyết nhu cầu. Theo lời chủ hộp đêm nơi Đinh Khải Thái từng làm việc, thu nhập hàng tháng của anh ta lúc đó là hơn 4.000 đô la Hồng Kông. Anh ta chỉ làm việc được nửa năm rồi nghỉ. Với mái tóc vàng hoe và thân hình mũm mĩm, mọi người thường gọi Đinh Khải Thái là Fat Thai, Thái béo.
Đinh Khải Thái thường xuyên khoe khoang về việc anh ta vui chơi với các cô gái bán hoa. Anh ta cũng hay gây gổ, đánh nhau với người khác vì tiền. Cách hành xử của Đinh Khải Thái không khác gì dân anh chị. Một số đồng nghiệp cũ cho biết Đinh Khải Thái là một kẻ sĩ diện, lười biếng, chỉ biết ăn chơi. Anh ta tiêu tiền như nước rồi quay sang vay mượn bạn bè. Đinh Khải Thái luôn muốn kiếm tiền nhanh. Anh ta từng vay 60.000 đô la Hồng Kông từ một công ty tài chính và tiêu sạch trong thời gian ngắn. Sau đó, anh ta lại tiếp tục vay 200.000 đô la Hồng Kông tại công ty đó. Vì không trả được nợ, Đinh Khải Thái bị chủ nợ đến nhà đòi tiền. Cuối cùng, anh ta buộc phải chuyển nhà để trốn nợ. Trong mắt Tạ Ngạn Đức, người bạn thân Đinh Khải Thái là người thông minh nhưng nóng tính, dễ cáu gắt và thường xuyên chửi bới. Tháng 6 năm 2007, khi Đinh Khải Thái 23 tuổi, anh ta thuê một căn hộ ở tầng 2 tòa nhà Yan Phát trên đường Sheikh Kip Mei với giá 2.000 đô la Hồng Kông mỗi tháng. Sau này, căn hộ này đã trở thành hiện trường của vụ án mạng kinh hoàng. Một năm sau, vào tháng 7 năm 2009, phiên tòa xét xử vụ án được mở tại Tòa án tối cao Hồng Kông. Bị cáo Đinh Khải Thái bị buộc tội gây án mạng và ngăn cản việc mai táng hợp pháp. Tại phiên tòa, Đinh Khải Thái đã thừa nhận tội ác của mình. Sau 6 ngày xét xử, tòa án đã đưa ra phán quyết. Đinh Khải Thái bị kết tội gây án mạng và bị kết án tù chung thân. Đối với tội danh ngăn cản việc mai táng hợp pháp, anh ta bị kết án 4 năm tù. Bản án cuối cùng dành cho Đinh Khải Thái là tù chung thân. Tháng 11 năm 2009, Tạ Ngạn Đức, người bạn thân đã báo cáo tội ác của Đinh Khải Thái và giúp cảnh sát phá án, được mời tham dự lễ trao giải công dân xuất sắc năm 2009. Khi nhận thưởng, Tạ Ngạn Đức rất xúc động. Anh là người duy nhất nhận giải mà không cảm thấy vui. Năm 2015, bộ phim Port of Call dựa trên vụ án này được công chiếu và một lần nữa khuấy động dư luận. Vụ án Vương Gia Mỹ khép lại nhưng để lại cho người dân Hồng Kông một cú sốc kinh hoàng và ám ảnh khó phai. Sự ra đi của cô là lời cảnh tỉnh về những mối nguy hiểm tiềm tàng trong xã hội phồn hoa, nơi ánh đèn rực rỡ không thể che lấp hết những góc khuất tăm tối. Vụ án Vương Gia Mỹ khép lại để cho chúng ta nhiều trăn trở về những mặt trái của xã hội. Liệu có phải chỉ riêng Đinh Khải Thái phải chịu trách nhiệm cho bi kịch này? Hồng Kông phồn hoa và sầm uất, nhưng ẩn sau ánh đèn là những cạm bẫy nguy hiểm. Câu chuyện này khiến bạn suy nghĩ gì? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.